Ở cuối tập 9, sau khi đi ra bên ngoài, biết đám người kia có ý đồ xấu, Vương Lâm đã ngay lập tức ra tay khiến đệ tử Thi Âm Tông bỏ mạng hàng loạt. Tuy nhiên, những thây ma kia sau khi hút lấy linh hồn đã sống lại với hình dáng của chủ nhân nó. Thấy vậy, Vương Lâm đã liền bỏ chạy khỏi ánh mắt ấy. Thế nhưng, đám quái vật kia muốn hút lấy linh hồn Vương Lâm, bởi vậy bọn chúng đã ngay lập tức đuổi theo. Một cuộc đuổi bắt đã liền diễn ra. Phải mất rất lâu, Vương Lâm mới chạy thoát được khỏi những thây ma kia. Tuy nhiên, đám thây ma thì vẫn tìm kiếm anh ấy. Lúc này, đi sâu vào trong rừng, Vương Lâm mới thở phào nhẹ nhõm. Ngay lập tức, anh ấy cũng liền thay đổi hình dáng của mình với một màu tóc trắng. Tuy nhiên, đang trong lúc bước đi, anh ấy vô tình gặp phải 3 đạo thân ảnh. Nhìn Vương Lâm, một tên đã liền bộc phát ra uy lực cường đại dọa nạt. Sau đó, bọn họ liền để lộ ý đồ muốn đoạt lấy túi trữ vật của anh ấy. Thế nhưng, Vương Lâm rất nhạy, ngay lập tức anh ấy cũng liền bỏ chạy. Bởi vậy, 3 tên kia liền truy đuổi vô cùng ráo riết. Không chỉ vậy, cái thây ma kia với ánh mắt đỏ sậm cũng đã phát hiện ra anh ấy. Và cũng trong lúc đó, ở tại một nơi khác, Đằng Hóa Nguyên sau khi dùng gương chiếu kia, hắn ta rốt cuộc đã phát hiện ra nơi ở của gia tộc họ Vương. Ngay lập tức, khuôn mặt hắn hiện lên vẻ mặt cực kỳ ác độc. Sau đó, hắn ta cùng lão giả bên cạnh cũng liền bước vào bên trong chiếc gương kia. Đến khi chiếc gương xuất hiện trên bầu trời, nơi đây cũng liền xuất hiện dị tượng, màu đen đã liền bao phủ nơi đây. Chứng kiến chuyện này, người trong gia tộc họ Vương sợ hãi cũng liền đi ra. Cùng lúc đó, trên bầu trời, Đằng Hóa Nguyên đã xuất hiện. Sau đó, cây cờ lệnh trong tay hắn ta chỉ trong tích tắc đã phóng về phía trước và đánh tan một người dù hút lấy linh hồn. Thấy vậy, người bên cạnh ông liền cản lại, thanh âm vang lên nói: "Đằng đạo hữu, hiện giờ thu tay có lẽ còn kịp." "Hừ, Lệ Nhi đã bỏ mạng, quá muộn rồi. Ngày hôm nay, ở tại nơi này, gà chó cũng không chừa một con." Dứt lời, bàn tay hắn ta liền động, từng đạo ánh sáng cũng liền phóng về phía người của gia tộc họ Vương, khiến bọn họ bỏ mạng, linh hồn bay về phía cửa lệnh. Chỉ trong thời gian ngắn ngủi, đã có rất nhiều linh hồn bị hắn ta thu lại, từng tiếng la hét thảm thiết cũng không ngừng vang lên. Còn những người sống sót, họ cũng liền hỏi Đằng Hóa Nguyên về lý do, và sau khi tra hỏi, hắn ta biết được người lấy mạng cháu mình là Vương Lâm. Lúc này, vừa khi biết được thông tin, Đằng Hóa Nguyên hắn ta liền tiến về nhà của Vương Lâm và tiến hành sát phạt. Còn Vương Lâm, trong lúc chạy trốn, anh ấy có cảm giác nơi tim mình đập nhanh, dường như linh tính mách bảo chính mình gia đình gặp phải nguy hiểm. Bởi vậy, không chạy trốn nữa, Vương Lâm liền dừng lại, cất tiếng hét giận dữ, một luồng lôi địa khổng lồ ầm ầm bạo phát. Ngay sau đó, anh ấy liền quay lại cùng 3 tên kia giao thủ. Giữa không trung, phi kiếm không ngừng lao tới người đối thủ. Chỉ trong giây lát, khi Vương Lâm rơi vào trạng thái cuồng bạo, rất nhanh, đám người truy đuổi anh ấy đã phải bỏ mạng, thân thể từ từ ngã xuống. Cứ thế, phi hành trên không trung, Vương Lâm liền một đường trở về gia đình của mình, thế nhưng đã muộn. Nhìn cảnh tượng hoang tàn của gia tộc họ Vương, Vương Lâm vô cùng buồn bã. Ngay lập tức, anh ấy liền chạy về phía nhà của mình. Khi nhìn thấy cảnh tượng Đằng Hóa Nguyên định sát hại cha mẹ mình, Vương Lâm ngay lập tức phóng ra công kích về phía tên kia. Thấy vậy, Đằng Hóa Nguyên nổi giận, thanh âm vang lên quát: "Vương Lâm là ngươi, rốt cuộc ngươi cũng tới rồi. Đằng Lệ là do ta lấy mạng, tu vi của hắn cũng là ta cướp, có giỏi thì đến đây lấy mạng ta, tại sao lại sát hại gia đình của ta?" Gầm lên thét dài một tiếng, Vương Lâm trở nên cuồng bạo, ngay lập tức liền lao về phía Đằng Hóa Nguyên công kích. Thế vậy, trên tay Đằng Hóa Nguyên xuất hiện một đạo thủ ấn liền đánh về phía trước. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm vang. Lúc này, Vương Lâm bị chấn bay ngược về phía sau. Bởi vậy, tên kia đã chế trụ Vương Lâm và nhốt anh ấy vào một bàn chắn. Giờ khắc đó, Vương Lâm chỉ biết vùng vẫy mà thôi, ánh mắt căm thù cũng liền hướng về phía Đằng Hóa Nguyên ở phía trước. Còn Đằng Hóa Nguyên, hắn ta vô cùng tàn nhẫn, bàn tay khẽ động, một màu tím đã liền phóng ra, khiến cha mẹ Vương Lâm từ từ tiêu tan. Chứng kiến hình ảnh này, những giọt nước mắt trên khuôn mặt của Vương Lâm đã rơi. Trước mắt anh ấy, giờ đây chỉ còn lại 2 khối cầu chứa đựng linh hồn cha mẹ. Giờ khắc đó, Vương Lâm rơi vào trạng thái hỗn loạn cùng cực, mái tóc đã trở thành màu trắng, dường như anh ấy đã nhập ma mất rồi. Còn Đằng Hóa Nguyên, chân thân hắn ta trước khi rời đi, lưu lại cho Vương Lâm một câu nói: "Ta đợi ngươi ở ngoài Quyết Minh Cốc. Ngày khai cốc, nếu như ngươi không xuất hiện, ta sẽ hủy diệt hồn kỳ, khiến người thân ngươi hồn bay phách lạc." Dứt lời, hư ảnh kia liền biến mất. Đến đây thì hết tập 10 tinh nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.